Kính thưa đại chúng, hôm nay, trong bầu không khí an lành và thanh tịnh của buổi hội ngộ này, chúng ta hãy cùng nhau lắng lòng để tìm hiểu về một chủ đề vô cùng thiết thực trong giáo lý nhà Phật, đó là bố thí và hành thiện. Chúng ta sống trong cõi đời này, không ai là không khao khát niềm an vui và hạnh phúc. Nhưng đôi khi, trong vòng xoáy của cuộc sống, ta quên đi một điều đơn giản mà sâu sắc: hạnh phúc chân thật không đến từ những gì ta sở hữu, mà từ những gì ta sẵn lòng trao tặng. Chính tinh thần bố thí và hành thiện là chiếc cầu nối, đưa chúng ta từ chỗ ích kỷ hẹp hòi đến bến bờ của lòng từ bi rộng lớn. Bố thí trong tiếng Pali là Dena, nghĩa là sự cho đi, không chỉ của cải vật chất mà còn là lời nói lành, ý niệm thiện và cả sự an ủi người khác trong lúc hoạn nạn. Còn hành thiện là những hành động tốt đẹp, giúp đời, giúp người, giúp chính mình vượt qua phiền não. Bằng cách học hỏi và thực hành bố thí, chúng ta sẽ thấy rằng mỗi hành động nhỏ bé, nếu xuất phát từ lòng chân thành, đều có thể lan tỏa ánh sáng, làm ấm áp biết bao tâm hồn. Vậy hôm nay, chúng ta cùng nhau đi sâu vào tinh thần này để hiểu rõ hơn và áp dụng vào đời sống thường ngày. Thứ nhất, chúng ta cùng tìm hiểu về khái niệm và ý nghĩa của bố thí và hành thiện trong Phật giáo. 1. Bố thí là gì? Kính thưa đại chúng, nhắc đến bố thí, chúng ta thường nghĩ ngay đến việc cho đi. Nhưng trong Phật giáo, ý nghĩa của bố thí không chỉ dừng lại ở hành động vật chất mà còn mang một chiều sâu tâm linh. Bố thí tức là mở lòng chia sẻ, không chỉ để giúp người khác bớt khổ mà còn để chính mình buông xả, vượt qua sự chấp thủ và tham lam. Đức Phật từng dạy rằng, dù một nắm lá, một chén nước hay chỉ một lời nói lành cũng có thể trở thành bố thí nếu được thực hiện với lòng từ bi và tâm ý trong sáng. Qua lời dạy này, chúng ta hiểu rằng giá trị của bố thí không nằm ở thứ ta cho đi lớn hay nhỏ, mà ở tấm lòng chân thành và thiện tâm phía sau. Phân loại bố thí trong Phật giáo. Trong giáo lý nhà Phật, bố thí được chia làm 3 loại chính. 1. Tài thí. Tài thí là sự cho đi những của cải vật chất như tiền bạc, thức ăn, quần áo. Đây là hình thức dễ thực hiện nhất và thường gặp nhất trong đời sống. Nhưng đại chúng ơi, điều quan trọng không phải là chúng ta cho đi bao nhiêu, mà là thái độ khi cho. Một nắm cơm được trao với lòng trân trọng, từ ái sẽ có giá trị hơn rất nhiều so với số tiền lớn được cho đi với tâm cao ngạo. Tôi nhớ một câu chuyện trong kinh điển kể về một bà lão nghèo khó. Bà chỉ có một đồng tiền cuối cùng, nhưng bà vẫn mang nó đến dâng cúng cho Đức Phật. Khi các vị thí chủ giàu có xung quanh cười chê, Đức Phật bảo rằng công đức của bà lão này lớn hơn bất kỳ ai, bởi bà đã cho đi tất cả những gì mình có, với tâm ý tràn đầy từ bi và thành kính. 2. Pháp thí. Pháp thí là một dạng bố thí cao quý hơn, đó là sự chia sẻ tri thức, giáo pháp và trí tuệ. Đức Phật từng dạy rằng, trong các loại bố thí, pháp thí là cao thượng nhất. Vì sao vậy? Vì của cải vật chất có thể hết, nhưng trí tuệ và giáo pháp là ngọn đèn dẫn đường, soi sáng tâm hồn người khác, giúp họ tự tìm ra lối thoát khỏi khổ đau. Có thể bạn nghĩ rằng, tôi không phải là một nhà sư hay một người hiểu sâu giáo lý, làm sao tôi có thể thực hiện pháp thí? Nhưng thực ra, mỗi lời khuyên lành, mỗi lời an ủi, hoặc mỗi câu chuyện bạn chia sẻ để giúp ai đó thấy rõ hơn về nhân quả, vô thường, đều là pháp thí. 3. Vô úy thí. Cuối cùng, vô úy thí là sự bố thí lớn lao nhất, cho đi sự an ủi và xoa dịu nỗi sợ hãi của người khác. Trong cuộc sống, có biết bao người đang sống trong lo lắng, bất an. Một lời động viên, một sự hiện diện ấm áp, hay đơn giản là lắng nghe ai đó trong cơn hoạn nạn, cũng là một dạng bố thí. Tôi nhớ trong một tiền kiếp, khi Đức Phật còn là một vị Bồ Tát, Ngài đã cứu một con chim bồ câu nhỏ khỏi sự săn đuổi của chim ưng. Không chỉ cứu mạng, Ngài còn che chở và cho nó một nơi an toàn để nghỉ ngơi. Đó chính là tinh thần của vô úy thí, mang lại cho chúng sinh sự an lành và cảm giác được bảo vệ. Qua 3 hình thức này, chúng ta nhận ra rằng bố thí không phải là việc chỉ dành cho người giàu có. Mỗi người đều có thể bố thí theo cách của mình. Tài thí để san sẻ, pháp thí để dẫn dắt và vô úy thí để an ủi. Điều quan trọng nhất, như Đức Phật dạy, là chúng ta cho đi với tâm hồn thanh thản, không mong cầu đền đáp. Hãy cùng tôi suy ngẫm, nếu mỗi ngày chúng ta làm một điều bố thí, dù nhỏ bé đến đâu, thì thế gian này sẽ dần trở nên ấm áp hơn biết bao. 2. Hành thiện là gì? Kính thưa đại chúng, nếu bố thí là sự mở lòng chia sẻ, thì hành thiện chính là những việc làm thiết thực, giúp ích cho đời, cho người và cho chính bản thân ta. Hành thiện hiểu đơn giản là làm việc lành, nhưng sâu xa hơn, đó là cách chúng ta gieo những hạt giống tốt vào mảnh đất tâm của mình và của người khác.
Hành thiện trong đời sống. Trong cuộc sống hàng ngày, hành thiện có thể bắt đầu từ những việc rất nhỏ bé. Nhặt một chiếc lá rơi giữa đường để người đi sau không bị trượt ngã, cầm tay dìu một cụ già qua đường, hay đơn giản chỉ là mỉm cười với người khác trong lúc họ buồn bã. Những hành động ấy tưởng chừng như giản dị, nhưng lại có sức mạnh to lớn, vì nó khơi dậy niềm tin và sự ấm áp trong lòng người. Có một câu chuyện trong kinh điển kể về một vị vua tên là Asoka, A Dục Vương. Trước khi gặp giáo pháp của Đức Phật, ông là một người tàn nhẫn. Nhưng sau khi hiểu được ý nghĩa của hành thiện, ông đã dành cả đời mình để xây dựng các giếng nước, bệnh viện và nơi nghỉ ngơi cho người dân khắp đất nước. Chính những việc làm ấy đã biến ông từ một vị vua gây kinh sợ trở thành người cha hiền của muôn dân. Qua đó, chúng ta thấy rằng hành thiện không cần phải là những việc lớn lao, nhưng nếu được thực hiện bằng tình thương và lòng chân thành, nó sẽ mang lại lợi ích không thể đo đếm được. Hành thiện trong Phật giáo. Trong giáo lý nhà Phật, hành thiện không chỉ là cách để giúp đỡ người khác, mà còn là một phương tiện tu tập để tích lũy công đức và chuyển hóa chính mình. Khi làm việc thiện, ta đang gieo nhân lành, và theo luật nhân quả, những gì ta nhận lại sẽ là những quả ngọt. Nhưng quan trọng hơn hết, việc làm thiện giúp ta từng bước đoạn trừ những tập khí xấu như tham, sân và si. Thưa đại chúng, có lẽ ai trong chúng ta cũng đã từng trải qua những lúc tâm hồn nặng nề, đầy phiền não. Nhưng khi ta giúp đỡ một người, lòng mình bỗng nhẹ nhàng, thanh thản hơn. Vì sao vậy? Vì khi hành thiện, tâm ta không còn dính mắc vào những mong cầu ích kỷ, mà thay vào đó là lòng từ bi và sự bao dung. Đức Phật từng dạy, hãy thực hành các hạnh lành như một người mang ngọn đèn đi giữa bóng tối. Ánh sáng ấy không chỉ xua tan bóng tối quanh mình, mà còn soi đường cho người khác. Hành thiện chính là ngọn đèn ấy. Nó không chỉ làm sáng tâm ta, mà còn lan tỏa ánh sáng đến muôn người. Hành thiện trong Phật giáo còn là một cách để thực hành ba nghiệp thanh tịnh, tức là làm lành qua thân, khẩu và ý. Khi ta giữ lời nói nhẹ nhàng, thân hành ngay thẳng và tâm ý trong sạch, ta đã góp phần tạo nên một thế giới hòa bình và an lạc. Thưa đại chúng ta hãy tự hỏi, mỗi ngày ta đã làm được bao nhiêu việc thiện? Và những việc ấy có xuất phát từ lòng chân thành, không mong cầu đền đáp hay không? Nếu mỗi người trong chúng ta đều giữ được tâm niệm ấy, thì thế giới này sẽ dần trở thành một nơi đầy ắp tình thương và niềm vui. 3. Ý nghĩa của bố thí và hành thiện. Kính thưa đại chúng, khi chúng ta nói đến bố thí và hành thiện, ý nghĩa của những hành động này không chỉ dừng lại ở sự cho đi hay giúp đỡ người khác. Thật ra, bố thí và hành thiện còn là phương tiện để thanh lọc tâm hồn, nuôi dưỡng lòng từ bi và mang lại lợi ích lớn lao cho cả bản thân ta lẫn xã hội. Giúp thanh lọc tâm hồn, nuôi dưỡng lòng từ bi. Thưa đại chúng, mỗi khi chúng ta thực hiện một việc thiện hay bố thí với tâm chân thành, điều gì xảy ra? Tâm ta trở nên nhẹ nhàng, trong sáng hơn. Những tâm niệm tham lam, ích kỷ dần tan biến, thay vào đó là lòng thương yêu, sự bao dung và niềm vui từ sự cho đi. Đức Phật từng dạy, khi ta cho đi với lòng từ bi, chính ta là người được nhận trước tiên, vì tâm hồn ta đã đầy ắp hạnh phúc. Có một câu chuyện ngắn thế này. Một người phụ nữ nghèo nàn, dù không có gì nhiều để cho, nhưng mỗi ngày bà đều dành thời gian quét dọn ngôi chùa làng. Khi được hỏi tại sao làm vậy, bà nói, mỗi lần làm việc, tôi thấy lòng mình bình yên hơn. Như thể bụi trong tâm tôi cũng được quét đi cùng. Hành động ấy tuy nhỏ, nhưng nó đã thanh lọc tâm hồn bà và khiến bà sống một đời an lạc hơn. Tạo phước báo cho đời này và đời sau. Kính thưa đại chúng, trong giáo lý nhân quả, mỗi hành động lành mà ta làm đều gieo một hạt giống tốt. Hạt giống ấy sẽ nảy mầm và đem lại phước báo cho ta, không chỉ trong đời này mà còn trong những kiếp về sau. Có thể bạn đã từng nghe câu chuyện về ông cấp cô độc Antabhika, một đại thí chủ nổi tiếng thời Đức Phật. Ông đã dùng toàn bộ tài sản của mình để xây dựng tinh xá, cúng dường và giúp đỡ người nghèo khổ. Đức Phật đã khen ngợi ông rằng những gì ông làm không chỉ tạo phước báo cho đời này, mà còn là hành trang quý báu cho nhiều kiếp về sau. Nhưng thưa đại chúng, khi nói về phước báo, chúng ta cần nhớ rằng bố thí và hành thiện không phải là để mua phước hay đổi chác công đức. Chúng ta làm việc lành vì lòng từ bi, vì mong muốn giúp đỡ người khác, chứ không phải vì lợi ích riêng. Khi làm được điều đó, phước báo sẽ tự nhiên đến, như hoa trái từ một cây được chăm sóc tốt, góp phần xây dựng xã hội tốt đẹp. Thưa đại chúng, nếu mỗi người trong chúng ta đều thực hành bố thí và hành thiện, thì xã hội này sẽ ra sao? Những đau khổ, nghèo khó và bất công sẽ dần được xóa nhòa. Mỗi hành động thiện nhỏ bé, khi cộng lại, sẽ tạo nên một dòng chảy mạnh mẽ, biến thế giới này thành một nơi tràn đầy yêu thương và hòa bình. Hãy nhìn những tấm gương xung quanh chúng ta.
những đoàn thiện nguyện mang thức ăn đến vùng lũ, những người tình nguyện dạy học miễn phí cho trẻ em nghèo, hay thậm chí là một người đứng lại giúp đỡ người bị tai nạn giữa đường. Tất cả những hành động ấy đều góp phần xây dựng một xã hội tốt đẹp hơn. Đức Phật từng nói, ngọn lửa sân hận chỉ có thể được dập tắt bởi dòng nước của tình thương. Hành thiện chính là dòng nước ấy. Nó không chỉ giúp chúng ta vượt qua những đau khổ cá nhân, mà còn là cách để xã hội cùng tiến về phía an lạc và hòa hợp. Thưa đại chúng, nếu mỗi ngày ta đều nuôi dưỡng một ý niệm thiện, làm một hành động lành, thì không chỉ đời sống của ta thay đổi, mà cả thế giới xung quanh cũng sẽ trở nên tươi đẹp hơn. Hãy tự hỏi, hôm nay ta đã làm điều gì để nuôi dưỡng lòng từ bi và góp phần cho xã hội chưa? Thứ nhì, chúng ta cùng tìm hiểu giá trị đạo đức và tâm linh của bố thí và hành thiện. 1. Bố thí và hành thiện trong việc nuôi dưỡng lòng từ bi và hỷ xả. Kính thưa đại chúng, lòng từ bi và hỷ xả là những phẩm chất cao quý mà Đức Phật luôn nhấn mạnh trong giáo lý của Ngài. Nhưng làm sao để chúng ta có thể nuôi dưỡng được những phẩm chất này? Câu trả lời nằm ở sự thực hành bố thí và hành thiện. Thực hành bố thí để vượt qua tham lam, ích kỷ. Thưa đại chúng, trong tâm mỗi người chúng ta đều có những hạt giống tham lam và ích kỷ. Chúng là những rào cản lớn ngăn chúng ta tiếp cận với sự an lạc thực sự. Đức Phật từng dạy, người tham lam không bao giờ biết đủ, giống như kẻ khát uống nước mặn, càng uống càng khát. Để chuyển hóa tham lam, chúng ta cần tập cho đi. Mỗi lần bố thí, dù chỉ là một chút, chúng ta đang tập buông bỏ sự chấp thủ vào của cải, tài sản hay chính cái tôi của mình. Khi cho đi, ta cảm nhận được niềm vui không phải từ việc nhận lại, mà từ chính sự mở lòng. Có một câu chuyện trong kinh điển kể rằng, một ngày nọ, Đức Phật cùng các đệ tử đi khất thực. Một người đàn ông nghèo khổ, không có gì để cho, chỉ biết cúi đầu buồn bã. Đức Phật nhẹ nhàng nói, không có gì để cho ư? Hãy mỉm cười với ta, hãy chắp tay và gửi một lời chào. Đó chính là bố thí. Người đàn ông làm theo và cảm thấy lòng mình bỗng nhiên nhẹ nhõm, như vừa trút bỏ một gánh nặng lớn lao. Hành thiện giúp phát triển tâm từ, tâm bi. Thưa đại chúng, hành thiện không chỉ là việc giúp đỡ người khác, mà còn là cách để nuôi dưỡng lòng từ bi, khả năng yêu thương và thấu cảm đối với tất cả chúng sinh. Mỗi khi ta làm một điều lành, tâm ta trở nên mềm mại hơn, biết thương cảm và sẽ chia nhiều hơn. Đức Phật từng dạy rằng, tâm từ là nơi trú ẩn an toàn cho mọi loài. Khi ta thực hành lòng từ bi, không chỉ người khác được lợi lạc, mà chính chúng ta cũng cảm nhận được một sự bình yên sâu sắc trong tâm hồn. Có một lần, Đức Phật kể câu chuyện về một con nai mẹ trong rừng. Khi nghe tiếng thở săn, thay vì bỏ chạy, nó quay lại bảo vệ con của mình. Dù đối mặt với nguy hiểm, tâm từ của nó dành cho con đã vượt qua mọi sợ hãi. Chúng ta cũng vậy, khi lòng từ bi tràn đầy, ta không còn sợ mất mát, không còn oán giận và không còn vướng mắc vào những toan tính nhỏ nhen. Hỷ xả học cách buông bỏ. Kính thưa đại chúng, bố thí và hành thiện không chỉ giúp chúng ta nuôi dưỡng lòng từ bi, mà còn rèn luyện tâm hỷ xả khả năng buông bỏ những oán hận, tổn thương và sự chấp trước. Khi ta thực hiện một hành động thiện, ta học cách không mong cầu đền đáp, không chấp vào việc mình đã làm và không để tâm đến sự đánh giá của người khác. Hỷ xả giống như dòng nước, có thể làm dịu mát mọi cơn nóng giận và cuốn trôi những gánh nặng trong lòng. Một người thực sự biết hỷ xả sẽ luôn cảm thấy nhẹ nhàng, thanh thản, vì tâm họ không còn bị trói buộc bởi quá khứ hay lo âu về tương lai. Thưa đại chúng, hãy thử hỏi lòng mình, có phải mỗi lần ta làm một điều tốt, dù nhỏ bé, ta cảm thấy tâm hồn mình rộng mở hơn và cuộc sống trở nên ý nghĩa hơn? Đó chính là món quà mà bố thí và hành thiện mang lại, không chỉ cho người khác, mà trước hết là cho chính chúng ta. 2. Bố thí và hành thiện trong việc tích lũy phước báo. Kính thưa đại chúng, trong giáo lý nhà Phật, mỗi hành động, mỗi lời nói và thậm chí mỗi ý nghĩ đều là những nhẫn gieo xuống mảnh đất cuộc đời. Khi ta làm việc lành, bố thí và hành thiện, chính là ta đang gieo những hạt giống tốt, và những hạt giống ấy sẽ trổ hòa thành phước báo trong đời này hoặc đời sau. Phước báo của người làm việc thiện. Thưa đại chúng, phước báo là kết quả tự nhiên của những nhân lành mà ta gieo trồng. Đức Phật từng dạy, người làm việc lành như người đi trong sương mai, tuy không thấy ướt áo ngay nhưng lâu ngày áo sẽ thấm đẫm. Nghĩa là, mỗi việc thiện ta làm, dù nhỏ bé đến đâu, cũng đều tích lũy phước báo cho tương lai. Hãy cùng lắng nghe câu chuyện sau đây. Ngày xưa, trong một làng nhỏ, có một cậu bé tên là Sumantha, mồ côi cha mẹ từ nhỏ, sống bằng nghề nhặt củi. Một hôm, cậu gặp một nhà sư già đi khất thực. Dù chỉ có một nắm cơm nguội, cậu đã dâng hết cho vị sư với lòng kính trọng.
cậu không mong nhận lại gì cả. Nhưng nhờ nhân lành ấy, về sau, cậu được tái sinh làm hoàng tử trong một gia đình hoàng tộc, sống đời an lạc và giàu có. Qua câu chuyện này, chúng ta thấy rằng phước báo không chỉ nằm ở giá trị vật chất mà ta cho đi, mà chính là ở tâm ý chân thành và thiện lành khi bố thí. Một hành động nhỏ bé, nhưng nếu được làm với lòng từ bi, có thể mang lại quả ngọt lớn lao. Nhân quả trong giáo lý nhà Phật. Thưa đại chúng, trong giáo lý nhà Phật, luật nhân quả là nền tảng quan trọng nhất. Đức Phật dạy, gieo nhân nào, gặt quả nấy. Khi ta làm việc thiện, ta sẽ nhận lại điều tốt lành. Nhưng điều đó không xảy ra ngay lập tức, mà phụ thuộc vào thời điểm và duyên lành. Cũng giống như hạt giống, nếu ta gieo xuống, tưới nước và chăm sóc, thì một ngày nó sẽ nảy mầm và cho trái. Nhưng nếu ta không kiên nhẫn, không tin vào nhân quả, thì ta có thể bỏ cuộc giữa chừng. Thưa đại chúng, hãy nhớ rằng, nhân quả không bao giờ sai lệch, chỉ là thời gian trổ quả có thể sớm hay muộn mà thôi. Một lần, có người hỏi Đức Phật, tại sao con làm nhiều việc thiện mà đời này vẫn gặp nhiều khổ đau? Đức Phật từ bi trả lời, những khổ đau con gặp phải là quả của những nhân xấu từ quá khứ. Nhưng những việc thiện con làm hôm nay chính là những hạt giống tốt cho tương lai. Hãy kiên trì, đừng nản lòng. Vì vậy, thưa đại chúng, khi ta làm việc thiện, đừng vội mong nhận lại kết quả ngay. Hãy tin rằng, mỗi hành động lành là một hạt giống tốt được gieo xuống, và khi hội đủ nhân duyên, nó sẽ nở thành những đóa hoa phước báo, mang đến niềm an vui và hạnh phúc. Phước báo không chỉ cho đời này. Cuối cùng, thưa đại chúng, phước báo không chỉ hiện hữu trong đời này, mà còn là hành trang quý báu cho những kiếp sống tương lai. Khi ta làm việc lành, không chỉ đời này được an vui, mà còn tích lũy công đức để hành trình tái sinh trở nên tốt đẹp hơn. Hãy tự hỏi lòng mình, hôm nay ta đã gieo những hạt giống nào? Và khi những hạt giống ấy nảy mầm, chúng sẽ mang đến quả ngọt hay trái đắng? Hãy luôn nhớ rằng, phước báo không phải là thứ đến từ bên ngoài, mà chính là kết quả của những gì ta đã làm, đã nói và đã nghĩ với lòng từ bi và thiện lành. 3. Lợi ích tâm linh của bố thí và hành thiện. Kính thưa đại chúng, khi chúng ta thực hành bố thí và hành thiện, không chỉ người nhận được lợi lạc mà chính bản thân ta cũng cảm nhận sự thay đổi sâu sắc trong tâm hồn. Đó không phải chỉ là niềm vui hay sự mãn nguyện, mà còn là một sự thanh lọc tâm, giúp tâm trí trở nên nhẹ nhàng hơn, trong sáng hơn. Và trên hành trình đó, bố thí và hành thiện trở thành những viên đá lót đường đưa ta đến gần hơn với sự giác ngộ. Thanh tịnh hóa tâm. Thưa đại chúng, mỗi người trong chúng ta đều có những lúc cảm thấy tâm hồn mình như một dòng nước đục đầy lo toan, phiền não và bất an. Nhưng khi ta làm việc thiện, lòng ta giống như được rửa sạch, nhẹ nhàng như dòng nước trong trẻo chảy qua. Hãy thử nhớ lại lần gần nhất bạn giúp đỡ một người. Có phải bạn cảm thấy một niềm vui khó tả và lòng mình như được mở rộng hơn? Đó chính là sự thanh tịnh hóa tâm. Bố thí và hành thiện giúp ta vượt qua những tham, sân, si, những độc tố làm vẫn đục tâm hồn. Đức Phật từng dạy, tâm như một tấm gương. Nếu biết lau sạch mỗi ngày, gương sẽ sáng. Nếu để bụi bám, gương sẽ mờ. Việc bố thí và hành thiện chính là cách lau sạch những bụi bẩn trong tâm, giúp ta nhìn thấy rõ hơn bản chất của chính mình và cuộc đời. Một câu chuyện kể rằng, có một người đàn ông giàu có nhưng luôn bất an và buồn bã. Ông đến hỏi một vị thiền sư làm sao để có được sự bình yên. Vị thiền sư chỉ bảo ông hãy đem số tiền ông có đi giúp đỡ người nghèo. Lúc đầu ông không tin, nhưng sau khi làm theo, ông nhận ra rằng mỗi lần giúp đỡ người khác, lòng ông nhẹ nhàng hơn và nụ cười dần trở lại trên khuôn mặt ông. Tâm ông đã được thanh tịnh nhờ bố thí và hành thiện. Hỗ trợ con đường giác ngộ. Thưa đại chúng, trên con đường tìm đến sự giác ngộ, chúng ta cần có một tâm trí trong sáng và vững vàng. Bố thí và hành thiện chính là những bước đầu tiên, giúp ta vun bồi những đức tính cần thiết như lòng từ bi, sự nhẫn nại và tâm hỷ xả. Trong kinh điển, Đức Phật thường nhắc đến 10 Bà La Mật, những hạnh lành giúp Bồ Tát tiến tới giác ngộ. Trong đó, Dina Beram hay bố thí Bà La Mật được xem là bước đầu tiên. Đức Phật từng dạy, người biết cho đi không chỉ bỏ lại sau lưng sự ích kỷ, mà còn bước một bước gần hơn đến sự giải thoát. Hãy tưởng tượng, khi ta thực hành bố thí và hành thiện, tâm ta giống như một ngọn đèn được thắp sáng. Ngọn đèn ấy soi rọi con đường phía trước, dẫn dắt ta vượt qua bóng tối của vô minh. Mỗi hành động thiện lành là một ngọn lửa nhỏ, và khi ta tích lũy đủ, ánh sáng ấy sẽ trở nên mạnh mẽ, đưa ta đến gần hơn với bến bờ giác ngộ. Có một câu chuyện trong kinh điển kể rằng, Đức Phật, trong một tiền kiếp, là một vị hoàng tử. Ngài đã tự nguyện hiến cả thân mình để cứu một bầy hổ đói.
Hành động ấy không chỉ là biểu hiện của lòng từ bi vô bờ, mà còn là minh chứng cho sự buông bỏ hoàn toàn của Ngài trên con đường giác ngộ. Thưa đại chúng, không phải ai trong chúng ta cũng có thể làm những việc vĩ đại như vậy. Nhưng mỗi việc thiện nhỏ bé mà ta làm đều góp phần xây dựng con đường giác ngộ cho chính mình. Khi tâm ta trở nên trong sáng hơn nhờ bố thí và hành thiện, ta sẽ dần cảm nhận được sự giải thoát khỏi những ràng buộc, những đau khổ mà ta từng mang theo. Bố thí và hành thiện không chỉ là cách giúp đỡ người khác, mà còn là phương pháp tu tập giúp ta vượt qua tham lam, sân hận và vô minh. Đó là chìa khóa mở ra cánh cửa của sự thanh tịnh và giác ngộ. Thưa đại chúng, mỗi ngày, hãy tự hỏi, hôm nay, ta đã làm gì để thắp sáng ngọn đèn trong tâm mình? Hãy để bố thí và hành thiện trở thành ánh sáng dẫn đường cho tất cả chúng ta. Thứ ba, chúng ta cùng tìm hiểu những nguyên tắc quan trọng khi thực hành bố thí và hành thiện. 1. Tâm nguyện khi bố thí. Kính thưa đại chúng, trong giáo lý nhà Phật, bố thí không chỉ là hành động cho đi mà còn là cách để rèn luyện tâm. Đức Phật từng dạy rằng, giá trị của bố thí không nằm ở vật phẩm được cho đi, mà nằm ở tâm ý của người thực hiện. Vì vậy, tâm nguyện khi bố thí vô cùng quan trọng. Làm với tâm chân thành, không mong cầu danh lợi. Thưa đại chúng, khi chúng ta thực hành bố thí, điều cần thiết là tâm ý phải thật trong sáng. Nếu ta bố thí mà mong cầu danh tiếng, địa vị hay sự trả ơn, thì lòng từ bi của ta sẽ bị che lấp bởi những toan tính cá nhân. Có một câu chuyện trong kinh điển kể rằng, một ngày nọ, Đức Phật ngồi bên bờ sông, quan sát những người đang cúng dường. Ngài thấy có người dâng lễ vật rất lớn, nhưng trong lòng lại đầy kiêu căng, tự mãn. Cũng có người chỉ mang đến một bông hoa dài nhỏ bé, nhưng họ đặt cả tâm hồn và sự thành kính vào đó. Đức Phật mỉm cười và nói, người mang bông hoa nhỏ đã cúng dường với tâm chân thành, nên công đức của họ lớn hơn gấp nhiều lần những ai cho đi mà chỉ để khoe khoang. Qua câu chuyện này, chúng ta học được rằng, bố thí không phải để khoe mình là người tốt, mà là để rèn luyện lòng từ bi, buông bỏ tham chấp và làm lợi lạc cho người khác. Bố thí không phân biệt đối tượng. Thưa đại chúng, một nguyên tắc quan trọng khác của bố thí là không phân biệt đối tượng. Trong giáo lý nhà Phật, tất cả chúng sinh đều bình đẳng, đều có Phật tính và đều xứng đáng được nhận lòng từ bi của chúng ta. Đức Phật từng kể một câu chuyện về tiền kiếp của Ngài. Khi còn là một vị Bồ Tát, Ngài đã gặp một con quạ đói bên vệ đường. Thay vì xua đuổi nó như nhiều người khác, Ngài đã dùng chút cơm cuối cùng của mình để cứu nó. Ngài biết rằng, không chỉ con người, mà ngay cả những loài vật nhỏ bé cũng cần được che chở và yêu thương. Bố thí không phân biệt đối tượng còn có nghĩa là không phân biệt giàu nghèo, tốt xấu hay quen lạ. Khi ta cho đi mà không xét đoán, tâm ta trở nên rộng lớn hơn, vượt qua những ranh giới nhỏ nhen. Thưa đại chúng, hãy nhớ rằng, đôi khi người giàu có về vật chất nhưng nghèo nàn về tâm hồn, họ cũng rất cần lòng từ bi và sự giúp đỡ của chúng ta. Thưa đại chúng, trong cuộc sống hàng ngày, có lẽ không ít lần chúng ta tự hỏi, liệu người này có đáng để mình giúp đỡ không? Những suy nghĩ đó chỉ làm giới hạn lòng từ của ta. Hãy nhớ rằng, bố thí là để rèn luyện chính mình, chứ không phải để đánh giá người khác. Mỗi khi ta cho đi, dù chỉ là một nụ cười hay một lời nói nhẹ nhàng, nếu ta làm bằng tâm chân thành và không phân biệt, ta đã gieo trồng những hạt giống tốt lành trong tâm mình. Và những hạt giống ấy, theo thời gian, sẽ nở thành những đóa hoa phước lành cho cả ta và những người xung quanh. 2. Cách thức thực hiện. Kính thưa đại chúng, sau khi hiểu rõ tâm nguyện khi thực hành bố thí và hành thiện, chúng ta cần tìm cách thực hiện sao cho phù hợp và hiệu quả. Như Đức Phật từng dạy, việc thiện, dù nhỏ bé, cũng đáng làm, như những giọt nước nhỏ từng chút một làm đầy hồ lớn. Vậy làm thế nào để mỗi giọt nước thiện lành ấy được góp vào hồ phước báu, giúp chúng ta sống an vui và lợi ích cho đời? Chọn phương pháp phù hợp, tài thí, pháp thí, vô úy thí. Thưa đại chúng, như chúng ta đã bàn trước đây, bố thí có 3 hình thức chính. Tài thí, đây là sự chia sẻ về vật chất như tiền bạc, thức ăn, quần áo hay bất kỳ thứ gì giúp người khác bớt khổ. Chúng ta có thể bắt đầu từ những điều nhỏ bé, một bữa ăn dành cho người nghèo hay một chiếc áo ấm cho trẻ em vùng cao. Đức Phật từng dạy rằng, cho đi một chén cơm với lòng từ bi còn quý hơn vàng bạc cho đi vì danh tiếng. Pháp thí, đây là cách chia sẻ giáo pháp, trí tuệ hoặc lời khuyên đúng đắn giúp người khác nhận ra chân lý, vượt qua khổ đau. Không cần là một người học sâu hiểu rộng, chúng ta vẫn có thể thực hiện pháp thí qua những lời nói lành, lời động viên nhẹ nhàng, hay đơn giản là một câu chuyện mang ý nghĩa nhân văn. Vô úy thí, đây là sự bố thí cao quý nhất mang lại sự an ủi, xoa dịu nỗi sợ hãi cho người khác.
Khi ta ở bên cạnh ai đó trong lúc họ hoang mang, đau khổ hoặc nguy nan, đó chính là vô ý thí. Một ánh mắt cảm thông, một lời nói từ bi, hay đơn giản là sự hiện diện của ta trong lúc họ cần, đều mang lại giá trị lớn lao. Thưa đại chúng, mỗi người có hoàn cảnh và khả năng khác nhau, nên hãy chọn phương pháp bố thí phù hợp với mình. Điều quan trọng không phải là ta cho đi bao nhiêu, mà là ta cho đi với lòng chân thành và niềm mong muốn thực sự giúp đỡ người khác. Làm thế nào để việc hành thiện trở thành thói quen? Thưa đại chúng, để hành thiện không chỉ là những hành động nhất thời mà trở thành thói quen, ta cần thực hành đều đặn và kiên nhẫn. Đức Phật từng dạy, việc thiện không khó, chỉ khó ở chỗ duy trì. Dưới đây là vài cách giúp chúng ta hình thành thói quen này. Bắt đầu từ những việc nhỏ. Chúng ta không cần chờ đợi những cơ hội lớn lao để hành thiện. Một nụ cười với người lạ, một lời hỏi thăm người thân, hay một sự giúp đỡ nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày đều là hành thiện. Khi ta thực hành những việc nhỏ thường xuyên, lòng từ bi sẽ dần trở thành một phần tự nhiên trong cuộc sống. Ghi nhận những việc thiện đã làm. Mỗi ngày, trước khi đi ngủ, hãy dành chút thời gian tự hỏi, hôm nay ta đã làm được việc thiện nào? Điều này không phải để tự khen ngợi, mà là để nhắc nhở chính mình luôn hướng đến việc thiện. Việc ghi nhận cũng giúp ta nuôi dưỡng niềm vui từ những hành động lành nhỏ bé. Tham gia các hoạt động cộng đồng. Hãy tìm những cơ hội để giúp đỡ người khác thông qua các hoạt động từ thiện, thiện nguyện hoặc các nhóm cộng đồng. Khi ở trong một môi trường nơi mọi người cùng chung tay làm việc thiện, ta sẽ cảm nhận được sự ấm áp lan tỏa và dễ dàng giữ vững tinh thần hành thiện hơn. Nuôi dưỡng tâm từ bi qua thiền tập. Thưa đại chúng, hành thiện không chỉ nằm ở hành động bên ngoài mà còn bắt đầu từ tâm ý bên trong. Hãy dành thời gian thiền định, thực hành tâm từ và gửi năng lượng yêu thương đến tất cả chúng sinh. Khi tâm ta tràn đầy từ bi, hành thiện sẽ tự nhiên chảy ra từ mỗi lời nói và việc làm. Câu chuyện minh họa. Có một vị cư sĩ hỏi Đức Phật, thưa Thế Tôn, con không giàu có, cũng không hiểu biết nhiều, làm sao con có thể làm việc thiện? Đức Phật từ bi đáp, hãy bắt đầu từ việc chăm sóc cha mẹ, giúp đỡ người lân cận và giữ gìn lời nói lành. Việc thiện không cần phải lớn, chỉ cần được làm với lòng chân thành thì dù nhỏ cũng đủ mang lại phước lành. Qua lời dạy ấy, chúng ta thấy rằng hành thiện không phải là điều gì xa vời hay khó khăn. Mỗi người đều có thể làm việc thiện theo cách riêng của mình, miễn là xuất phát từ lòng chân thành và từ bi. Thưa đại chúng, hãy tự hỏi, hôm nay ta có thể làm gì để mang lại niềm vui cho người khác? Khi việc hành thiện trở thành thói quen, cuộc sống của ta sẽ tràn đầy ý nghĩa và ánh sáng từ bi sẽ lan tỏa đến mọi nơi. 3. Tránh các sai lầm trong bố thí và hành thiện. Kính thưa đại chúng, bố thí và hành thiện là những hạnh lành cao quý, nhưng nếu thực hiện không đúng cách hoặc với tâm chưa thuần tịnh, chúng ta có thể vô tình làm giảm đi giá trị của việc thiện. Đức Phật từng dạy, hành thiện không chỉ là cho đi, mà còn là rèn luyện tâm mình. Vì vậy, khi thực hành bố thí và hành thiện, ta cần tránh những sai lầm có thể làm vỡ đục ý nghĩa cao đẹp của việc làm ấy. Bố thí để khoe khoang, tạo tiếng tăm. Thưa đại chúng, một sai lầm thường gặp là khi chúng ta bố thí không phải vì lòng từ bi mà vì mong muốn được người khác khen ngợi, tôn vinh. Việc làm này giống như một chiếc bình đẹp bên ngoài, nhưng bên trong đọng tuyết. Có một câu chuyện trong kinh điển kể về một nhà giàu nọ. Ông tổ chức một buổi lễ cúng dường lớn, mời cả làng đến tham dự. Nhưng trong buổi lễ, ông chỉ nói về tài sản mình có, những gì ông đã cho đi, và yêu cầu mọi người ca ngợi công đức của ông. Đức Phật, khi biết chuyện, đã nói, người bố thí vì danh tiếng giống như ngọn đuốc cháy sáng dưới mưa. Dù cố giữ lấy, ngọn lửa ấy vẫn không thể bền lâu. Thưa đại chúng, khi bố thí để khoe khoang, tâm ta bị chi phối bởi ngã mạn và tham cầu danh lợi. Hành động ấy không phải là để giúp đỡ người khác, mà là để thỏa mãn cái tôi. Vì vậy, chúng ta cần luôn tự nhắc nhở mình, ta cho đi không phải để được nhìn thấy, mà để lan tỏa yêu thương. Làm việc thiện nhưng chấp vào công đức. Sai lầm thứ hai mà chúng ta cần tránh là làm việc thiện nhưng lại chấp trước vào công đức, nghĩ rằng mình đã tích lũy được kho báu cho bản thân. Khi đó, ta biến việc làm thiện thành một hình thức trao đổi, mong nhận lại phần thưởng từ nhân quả. Đức Phật từng kể một câu chuyện, có một người nông dân dâng cúng Đức Phật một giỏ gạo, nhưng trong lòng lại mong rằng nhờ việc này, mùa màng của ông sẽ bội thu. Đức Phật từ bi nói, nếu con gieo một hạt giống xuống đất mà không tưới nước, không chăm sóc, còn có chắc hạt giống ấy sẽ nảy mầm không? Lời dạy ấy nhắc nhở chúng ta rằng, việc làm thiện chỉ thực sự có ý nghĩa khi xuất phát từ lòng từ bi chân thành, không tính toán hay chấp trước. Khi ta quá chấp vào công đức,
tâm ta bị ràng buộc bởi chính những gì ta đã làm, và điều đó ngăn trở sự giải thoát. Lời khuyên để tránh sai lầm. Thưa đại chúng, để tránh những sai lầm này, chúng ta cần thường xuyên quán chiếu tâm mình. Hãy tự hỏi, ta bố thí vì lòng thương hay vì mong cầu danh tiếng? Ta làm việc thiện để giúp người hay để tích lũy cho bản thân? Những câu hỏi này sẽ giúp ta điều chỉnh tâm ý, làm việc lành với sự trong sáng. Làm việc thiện một cách âm thầm. Đức Phật từng dạy, người làm việc thiện giống như con ong hút mật, chỉ để lại hương thơm mà không làm tổn thương hoa. Khi ta bố thí hay hành thiện, hãy làm một cách khiêm tốn, không cần phô trương hay khoe mẽ. Niềm vui và công đức sẽ tự nhiên đến mà không cần tìm kiếm. Không chấp vào kết quả. Sau khi làm việc thiện, hãy buông bỏ tâm mong cầu. Làm xong, hãy xem như một làn gió mát vừa thổi qua, không cần phải giữ lại. Khi ta không chấp vào kết quả, tâm ta sẽ trở nên nhẹ nhàng và việc thiện trở thành một niềm vui thuần khiết. Thưa đại chúng, có lẽ trong cuộc sống, đôi lúc ta vô tình rơi vào những sai lầm này. Ta mong người khác biết đến việc ta làm, hoặc ta nghĩ rằng việc thiện của mình đáng được đáp đền. Nhưng điều quan trọng là nhận ra và sửa đổi. Mỗi ngày, hãy làm việc thiện với lòng từ bi thuần khiết, và để hành động ấy trở thành ánh sáng soi đường, không chỉ cho người khác mà còn cho chính ta. Thứ năm, chúng ta cùng tìm hiểu những câu chuyện minh họa trong kinh điển Phật giáo. 1. Câu chuyện về Đức Phật và hành động bố thí. Kính thưa đại chúng, Đức Phật không chỉ là một bậc giác ngộ vĩ đại mà còn là tấm gương sáng về lòng từ bi và tinh thần bố thí. Ngài không chỉ giảng dạy về bố thí mà chính Ngài, trong vô số tiền kiếp của mình, đã thực hành bố thí với sự hy sinh cao cả, không mong cầu đền đáp. Câu chuyện Bồ Tát hiến thân cứu bầy hổ đói. Có một câu chuyện trong Jataka Bộ Kinh kể về các tiền kiếp của Đức Phật, làm rung động lòng người. Khi còn là một vị Bồ Tát, Ngài sinh ra làm hoàng tử trong một gia đình hoàng tộc. Một ngày, khi đi dạo trong rừng, Ngài bắt gặp một bầy hổ đói lả, gần như không còn sức sống. Hổ mẹ nằm đó, kiệt quệ đến mức không thể đứng dậy để tìm thức ăn cho đàn con. Hoàng tử Bồ Tát nhìn thấy cảnh ấy, lòng tràn ngập từ bi. Ngài suy nghĩ, nếu ta không làm gì, bầy hổ này sẽ chết, và một mạng sống nữa sẽ chấm dứt trong đau khổ. Thân xác này của ta, một ngày cũng sẽ trở thành cát bụi. Vậy tại sao không dùng nó để cứu lấy những sinh linh này? Ngài quyết định hy sinh thân mình để cứu bầy hổ đói. Hành động ấy không chỉ thể hiện lòng từ bi vô hạn, mà còn là minh chứng cho tinh thần bố thí cao thượng, cho đi không chỉ vật chất, mà cả chính mạng sống của mình, mà không hề do dự. Bài học từ câu chuyện. Thưa đại chúng, câu chuyện này dạy chúng ta rằng, bố thí không chỉ là việc cho đi của cải, mà còn là lòng sẵn sàng hy sinh vì lợi ích của người khác. Đức Phật, ngay từ những tiền kiếp của Ngài, đã chứng minh rằng việc bố thí không giới hạn bởi giá trị vật chất, mà chính là ở tấm lòng và sự từ bi sâu sắc. Câu chuyện vua Vesantara, tiền thân Phật. Một câu chuyện khác cũng rất nổi tiếng về sự bố thí của Đức Phật là câu chuyện vua Vesantara. Khi còn là một vị Bồ Tát, Đức Phật sinh ra làm vua Vesantara, một vị vua nổi tiếng với lòng từ bi và tinh thần bố thí không giới hạn. Vua Vesantara đã sẵn sàng cho đi mọi thứ mình có, từ ngựa, voi quý đến cả cỗ xe báu. Nhưng thử thách lớn nhất đến khi có người đến xin cả hai đứa con của Ngài làm người hầu. Dù đau lòng, nhưng với lòng từ bi và ý chí thực hành bố thí hoàn hảo, Ngài đã chấp nhận. Sau đó, vợ của Ngài cũng bị người khác xin, và Ngài đã trao đi với tâm nguyện cứu giúp chúng sinh, không chút hối tiếc. Cuối cùng, nhờ tâm hạnh ấy, vua Vesantara không chỉ hoàn thành viên mãn hạnh bố thí Bà La Mật mà còn được đoàn tụ với gia đình. Câu chuyện này dạy chúng ta rằng, sự cho đi với tâm trong sạch, không chấp thủ, sẽ mang lại những quả lành không thể nghĩ bàn. Thưa đại chúng, qua những câu chuyện về Đức Phật trong các tiền kiếp, chúng ta thấy rằng bố thí không phải là hành động đơn thuần, mà là sự thể hiện lòng từ bi vô bờ bến. Dù chúng ta không thể làm những việc lớn lao như hiến thân hay cho đi mọi thứ, nhưng từng hành động nhỏ với lòng chân thành cũng chính là cách để học theo gương Ngài. Hãy tự hỏi mình, hôm nay ta có thể cho đi điều gì để giúp đời, giúp người? Dù chỉ là một nụ cười, một lời nói lành, hay một chút sẻ chia vật chất, nếu xuất phát từ lòng từ bi, tất cả đều mang giá trị lớn lao. 2. Câu chuyện về Đại Thí Chủ cấp cô độc. Kính thưa đại chúng, trong lịch sử Phật giáo, có nhiều tấm gương sáng về bố thí và hành thiện, nhưng một trong những câu chuyện làm rung động lòng người nhất là câu chuyện về Đại Thí Chủ cấp cô độc, Antapika. Ông không chỉ là một người thực hành bố thí mà còn là biểu tượng của lòng từ bi và sự tận tâm với giáo pháp của Đức Phật. Tấm lòng từ bi của cấp cô độc.
Cấp cô độc là một vị thương gia giàu có ở thành Xá Vệ. Esvát nổi tiếng vì luôn sẵn lòng giúp đỡ những người nghèo khổ, không nơi nương tựa. Tên gọi cấp cô độc xuất phát từ chính hành động của ông luôn chu cấp cho những người cô đơn, cơ nhỡ. Có lần, trong một chuyến đi đến thành Vương Xá, Rajagaha, ông nghe người em vợ nói về một bậc giác ngộ tên là Đức Phật đang thuyết giảng tại khu rừng Kỳ Sa Quật, Veuvana. Ngay khi nghe đến hai chữ giác ngộ, lòng ông tràn ngập niềm kính ngưỡng. Không chờ đến sáng, ông lập tức lên đường tìm gặp Đức Phật. Trên con đường tối đen như mực, khi đến gần nơi Đức Phật ngự, cấp cô độc bỗng nhiên cảm thấy sợ hãi. Nhưng ánh sáng từ bi của Đức Phật đã tỏa ra, làm tan biến mọi lo lắng trong lòng ông. Lần đầu tiên nghe Đức Phật thuyết giảng về tứ diệu đế và con đường diệt khổ, cấp cô độc đã chứng ngộ và trở thành một người đệ tử tại gia trung kiên của Ngài. Mua đất vàng để xây tinh xá Kỳ Viên. Thưa đại chúng, lòng từ bi của cấp cô độc không dừng lại ở việc bố thí thông thường. Khi trở về thành Xá Vệ, ông quyết tâm tìm một nơi để xây dựng tinh xá, tạo điều kiện cho Đức Phật và tăng đoàn có chỗ trú ngụ lâu dài. Sau khi tìm thấy khu vườn Kỳ Đà, Jetavana của Thái tử Kỳ Đà, ông ngỏ ý mua lại. Thái tử Kỳ Đà, vì muốn thử lòng ông, đã đa giá rằng ông phải phủ vàng khắp khu vườn mới có thể mua được. Không chút do dự, cấp cô độc liền sai người mang vàng đến, trải khắp khu đất. Cảm động trước lòng thành của ông, Thái tử Kỳ Đà đã tặng luôn phần cây trong vườn để góp phần vào việc xây dựng tinh xá Kỳ Viên. Jetavana Vida ra đời từ tấm lòng từ bi và sự kiên trì của cấp cô độc, trở thành nơi Đức Phật thuyết giảng nhiều bài pháp quan trọng, giúp hàng ngàn người giác ngộ. Bài học từ tấm gương cấp cô độc. Thưa đại chúng, tấm gương của cấp cô độc dạy chúng ta rằng, bố thí không chỉ là cho đi của cải vật chất, mà còn là lòng thành kính, sự tận tâm đối với những điều tốt đẹp. Ông không chỉ dùng tài sản để giúp đỡ người nghèo, mà còn cống hiến toàn bộ tâm lực để hoằng pháp, tạo điều kiện cho giáo pháp của Đức Phật lan tỏa. Đức Phật từng khen ngợi cấp cô độc rằng, người biết bố thí với tâm trong sạch sẽ không chỉ tích lũy phước báo, mà còn làm sáng tỏ lòng từ bi trong chính tâm mình. Học theo gương của ông, chúng ta không cần phải là người giàu có mới có thể thực hành bố thí. Một lời nói từ ái, một sự sẻ chia nhỏ bé, nếu được thực hiện với lòng chân thành, cũng đủ để mang lại ánh sáng cho cuộc đời người khác. Thưa đại chúng, hãy tự hỏi, hôm nay ta có thể làm gì để giúp đỡ người xung quanh? Nếu mỗi người trong chúng ta đều làm một việc lành mỗi ngày, thì thế giới này sẽ tràn ngập yêu thương và an lạc. 3. Những bài học từ Kinh Pháp Cú và các kinh điển khác. Kính thưa đại chúng, Đức Phật với lòng từ bi và trí tuệ vô lượng đã để lại cho chúng ta những lời dạy quý giá về bố thí và hành thiện. Trong những lời dạy ấy, ta không chỉ tìm thấy con đường để làm lợi lạc cho người khác, mà còn học cách chuyển hóa chính mình để tâm hồn trở nên thanh tịnh và hướng về sự giác ngộ. Bài học từ Kinh Pháp Cú. Trong Kinh Pháp Cú, một trong những bộ kinh quan trọng nhất, Đức Phật đã nhấn mạnh, nếu người cho với tâm vui, người ấy hưởng quả phước vui suốt đời. Lời dạy này nhắc nhở chúng ta rằng, giá trị của bố thí không nằm ở vật phẩm cho đi mà nằm ở tâm ý khi cho. Một người bố thí với lòng vui vẻ, không mong cầu đền đáp, sẽ tích lũy được phước báu lớn lao và cảm nhận niềm an vui ngay trong hiện tại. Có một câu chuyện ngắn minh họa cho lời dạy này. Một ngày nọ, một bà lão nghèo khổ mang đến cúng dường Đức Phật một quả mít nhỏ. Đây là tài sản duy nhất mà bà có. Khi dâng quả mít, bà nở nụ cười rạng rỡ và nói, bạch Thế Tôn, con không có gì ngoài quả mít này, nhưng con xin dâng ngài với tất cả lòng kính trọng. Đức Phật đã nhận quả mít và nói với các đệ tử rằng, lòng vui vẻ và tâm chân thành của bà lão này quý giá hơn mọi của cải giàu sang. Qua câu chuyện, chúng ta học được rằng, sự chân thành và niềm vui trong bố thí chính là cội nguồn của phước lành. Lời dạy từ các kinh điển khác. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Anguttara Nikaya, Đức Phật đã dạy rằng, có 5 lợi ích của bố thí. Người bố thí được nhiều người yêu mến, người trí ca ngợi, danh tiếng lan xa, vào hội chúng không sợ hãi, và sau khi thân hoại mạng chung, sanh lên cõi lành. Lời dạy này nhấn mạnh rằng bố thí không chỉ mang lại lợi ích cho người nhận, mà còn giúp người cho nhận được sự kính trọng, an lạc và thậm chí tạo duyên lành cho những đời sống tương lai. Bài học từ sự bình đẳng trong bố thí. Trong giáo lý nhà Phật, bố thí không phân biệt giàu nghèo, sang hèn. Trong Kinh Tăng Nhất A Hàm, Đức Phật kể về một người ăn mày tên Jambuka. Dù chỉ có một bát cơm nguội, Jambuka đã dâng cúng cho một vị sư đi khất thực với lòng kính trọng. Đức Phật nói, dù một hạt gạo, nếu được cho đi bằng tâm chân thành, sẽ tạo nên phước báo vô lượng. Điều này nhắc nhở chúng ta rằng,
ai cũng có thể thực hành bố thí, dù của cải ít ỏi đến đâu. Điều quan trọng nhất là tâm ý khi cho. Làm thế nào để thực hành lời dạy? Thưa đại chúng, để thực hành lời dạy của Đức Phật về bố thí và hành thiện, chúng ta cần luôn quán chiếu tâm mình. Hãy tự hỏi, ta đang cho đi với tâm gì? Có phải vì lòng thương yêu hay vì mong cầu điều gì khác? Khi tâm ta trong sáng, việc làm thiện sẽ trở nên ý nghĩa và mang lại lợi lạc cho cả mình lẫn người. Bố thí không phải là việc chỉ thực hiện một lần, mà là một thói quen cần được nuôi dưỡng. Như Đức Phật từng dạy, giống như nước nhỏ từng giọt đầy bình, người làm thiện từng chút một sẽ tích lũy công đức lớn lao. Hãy để mỗi ngày, mỗi hành động nhỏ bé đều trở thành một giọt nước thiện lành, làm đầy bình phước báu của chính mình. Thứ sáu, chúng ta cùng nhau tìm hiểu về bố thí và hành thiện trong cuộc sống hiện đại. 1. Ứng dụng giáo lý bố thí và hành thiện trong xã hội ngày nay. Kính thưa đại chúng, ngày nay, thế giới của chúng ta đang đối mặt với nhiều vấn đề, từ bất bình đẳng xã hội, đói nghèo, cho đến sự thiếu thốn tình thương giữa con người với nhau. Giữa những thử thách ấy, giáo lý bố thí và hành thiện của Đức Phật như một ánh sáng dẫn đường, giúp chúng ta không chỉ xây dựng cuộc sống an lành cho bản thân mà còn góp phần làm xã hội trở nên tốt đẹp hơn. Vai trò của bố thí và hành thiện trong việc giảm thiểu bất bình đẳng xã hội. Thưa đại chúng, bất bình đẳng xã hội là một thực tế khiến không ít người phải chịu khổ đau. Một bên thì dư thừa, một bên lại thiếu thốn. Giáo lý nhà Phật dạy rằng tất cả chúng sinh đều bình đẳng, và sự bất công trong xã hội phần lớn là kết quả của những nhân duyên phức tạp từ nhiều đời. Nhưng điều đó không có nghĩa là chúng ta bất lực trước hoàn cảnh. Bố thí và hành thiện chính là cách để san sẻ những phước lành, giúp giảm bớt sự bất công và mang lại cơ hội cho những người kém may mắn. Đức Phật từng dạy, người giàu có nhưng không biết chia sẻ là người nghèo nàn trong tâm hồn. Vì vậy, khi ta cho đi, không chỉ là giúp người khác, mà còn làm giàu thêm lòng từ bi và trí tuệ của chính mình. Một ví dụ thực tế là các quỹ thiện nguyện và tổ chức từ thiện ngày nay. Nhiều tổ chức không chỉ cung cấp thực phẩm, nước sạch, mà còn hỗ trợ giáo dục và cơ hội việc làm cho những cộng đồng khó khăn. Đây chính là sự ứng dụng tinh thần bố thí trong đời sống hiện đại. Thực hành bố thí trong môi trường công việc và gia đình. Thưa đại chúng, nhiều người thường nghĩ rằng bố thí chỉ dành cho những người có tài sản dư dả. Nhưng thực tế, trong môi trường công việc hay gia đình, chúng ta đều có thể thực hành bố thí và hành thiện theo nhiều cách khác nhau. Trong công việc, một nhân viên có thể giúp đỡ đồng nghiệp khi họ gặp khó khăn trong công việc. Một nhà lãnh đạo có thể tạo cơ hội phát triển cho nhân viên thay vì chỉ tập trung vào lợi ích cá nhân. Đây cũng là bố thí một dạng pháp thí, khi chúng ta chia sẻ kiến thức và sự hỗ trợ để giúp người khác trưởng thành. Trong gia đình, bố thí không chỉ là cho đi vật chất mà còn là sự quan tâm, chăm sóc và lắng nghe. Cha mẹ có thể dành thời gian để dạy con những bài học đạo đức, đó là pháp thí. Con cái có thể chăm sóc cha mẹ già, đó là tài thí. Và khi chúng ta xoa dịu những bất đồng, tạo nên không khí hòa thuận, thì đó là vô ý thí. Câu chuyện minh họa. Thưa đại chúng, có một câu chuyện về một cậu bé tên Minh sống trong một gia đình nghèo. Dù không có gì nhiều, mỗi ngày cậu đều mang theo một ít đồ ăn để chia sẻ với bạn học kém may mắn hơn trong lớp. Một ngày nọ, người bạn ấy hỏi, tại sao bạn luôn chia sẻ đồ ăn với mình? Minh chỉ cười và nói, vì mình thấy bạn vui, mình cũng vui. Lòng từ bi không đòi hỏi phải giàu sang, mà chỉ cần một trái tim biết yêu thương và sẵn sàng chia sẻ. Câu chuyện của cậu bé Minh dạy chúng ta rằng, bố thí không cần đợi đến lúc dư dả, mà có thể bắt đầu ngay từ những điều nhỏ bé nhất. Thưa đại chúng, trong xã hội hiện đại, đôi khi chúng ta quá bận rộn với công việc và trách nhiệm, đến mức quên đi ý nghĩa của việc cho đi. Nhưng hãy nhớ rằng, mỗi hành động thiện lành, dù nhỏ bé, đều có thể làm nên sự thay đổi lớn lao. Một nụ cười, một lời nói tốt đẹp, hay một hành động nhỏ giúp đỡ người khác, đều mang trong đó tinh thần bố thí và hành thiện mà Đức Phật đã dạy. Hãy tự hỏi mình, hôm nay, ta có thể làm gì để giúp đời, giúp người? Và khi mỗi chúng ta bắt đầu thực hành bố thí trong chính môi trường sống của mình, thì ánh sáng từ bi sẽ lan tỏa, mang lại sự hòa hợp và an lạc cho toàn xã hội. 2. Cách khuyến khích mọi người thực hành bố thí và hành thiện. Kính thưa đại chúng, trong cuộc sống bận rộn ngày nay, không ít người nghĩ rằng việc bố thí và hành thiện là những điều xa vời hoặc chỉ dành cho những ai có nhiều của cải và thời gian rảnh rỗi. Nhưng sự thật là, bố thí và hành thiện có thể xuất phát từ bất kỳ ai, ở bất kỳ nơi nào, nếu chúng ta khơi dậy được lòng từ bi vốn có trong mỗi người. Vậy làm sao để khuyến khích mọi người cùng thực hành những việc lành này?
tạo cảm hứng thông qua những tấm gương sáng. Thưa đại chúng, một trong những cách hiệu quả nhất để khuyến khích việc bố thí và hành thiện là kể những câu chuyện truyền cảm hứng, những tấm gương sáng đã từng làm rung động lòng người. Hãy cùng nghe câu chuyện về một người phụ nữ tên là Clara Barton, người sáng lập Hội Chữ Thập Đỏ. Trong một trận chiến, Clara đã quên cả mạng sống của mình để giúp đỡ những người lính bị thương, bất kể họ thuộc phe nào. Khi được hỏi tại sao lại làm như vậy, bà chỉ nói họ là con người và họ cần giúp đỡ. Câu chuyện của bà nhắc nhở chúng ta rằng lòng từ bi không có biên giới và mỗi hành động thiện lành, dù nhỏ bé, cũng có thể thay đổi cuộc đời của một ai đó. Những tấm gương như Clara, như đại thí chủ cấp cô độc trong Phật giáo, đều là những ngọn đèn soi sáng, giúp chúng ta nhận ra rằng lòng từ bi là một sức mạnh lớn lao. Tổ chức các hoạt động thiện nguyện. Thưa đại chúng, một cách khác để khuyến khích mọi người thực hành bố thí và hành thiện là tạo ra những cơ hội thực tế thông qua các hoạt động thiện nguyện. Kêu gọi cộng đồng tham gia, hãy tổ chức những buổi phát quà từ thiện, quyên góp sách vở cho trẻ em nghèo, hoặc làm sạch môi trường xung quanh. Những hoạt động này không chỉ mang lại lợi ích trực tiếp cho người cần được giúp đỡ mà còn gieo mầm thiện lành trong tâm hồn những người tham gia. Đưa việc thiện vào các dịp đặc biệt, trong các lễ Tết hay ngày kỷ niệm, thay vì chỉ tổ chức tiệc tùng. Hãy khuyến khích mọi người dành thời gian để thăm hỏi người già neo đơn, trẻ em mồ côi, hoặc làm những việc thiện nhỏ như quyên góp quần áo, thức ăn. Những dịp này là cơ hội tốt để lan tỏa tinh thần bố thí trong cộng đồng. Kết nối qua mạng xã hội. Trong thời đại công nghệ, mạng xã hội là một công cụ mạnh mẽ để chia sẻ và lan tỏa tinh thần từ bi. Một câu chuyện cảm động, một hình ảnh về việc làm thiện lành được chia sẻ đúng cách, có thể truyền cảm hứng đến hàng ngàn, thậm chí hàng triệu người. Câu chuyện minh họa. Tôi nhớ có một lần, trong một buổi thiện nguyện tại vùng cao, một người phụ nữ lớn tuổi mang đến quyên góp một túi gạo nhỏ. Khi được hỏi vì sao bà lại làm vậy, bà đáp, tôi không giàu, nhưng tôi nghĩ chỉ cần mình cho đi một chút, sẽ có người được no bụng. Đó là điều khiến tôi vui. Câu chuyện ấy khiến tất cả những người tham gia hôm đó đều cảm động. Một túi gạo nhỏ, nhưng giá trị tinh thần mà nó mang lại thì vô cùng lớn. Thưa đại chúng, mỗi chúng ta đều có thể trở thành một tấm gương sáng, một người truyền cảm hứng để khuyến khích người khác thực hành bố thí và hành thiện. Hãy nhớ rằng, lòng từ bi không cần những điều vĩ đại, nó bắt đầu từ những hành động giản dị nhất, nhưng với tình yêu thương chân thành. Và mỗi khi ta tổ chức một hoạt động thiện nguyện, hay chia sẻ một câu chuyện cảm động, hãy nghĩ rằng ta không chỉ giúp đỡ một người, mà còn gieo mầm từ bi cho cả cộng đồng. Nếu chúng ta cùng chung tay, ánh sáng của bố thí và hành thiện sẽ lan tỏa khắp nơi, làm ấm áp cuộc đời của tất cả chúng sinh. 3. Những khó khăn và cách vượt qua khi thực hành bố thí và hành thiện. Kính thưa đại chúng, thực hành bố thí và hành thiện dù mang lại nhiều lợi ích, nhưng không phải lúc nào cũng dễ dàng. Trên con đường làm lành, đôi khi chúng ta gặp phải những chướng ngại đến từ chính tâm mình, đó là sự nghi ngờ, lười biếng và ích kỷ. Bên cạnh đó, việc chấp trước vào công đức cũng có thể làm giảm giá trị của những hành động thiện lành. Vậy làm sao để vượt qua những khó khăn ấy? Chống lại sự nghi ngờ, lười biếng và ích kỷ. Thưa đại chúng, một trong những trở ngại lớn nhất khi thực hành bố thí và hành thiện chính là sự nghi ngờ. Ta có thể tự hỏi, liệu việc này có thật sự giúp được ai không? Người nhận có xứng đáng không? Những suy nghĩ như vậy thường ngăn cản ta làm việc thiện. Nhưng hãy nhớ lời dạy của Đức Phật, người làm việc lành không nên bận tâm đến kết quả. Hãy cứ gieo hạt giống tốt, trái ngọt sẽ đến đúng lúc. Một câu chuyện trong kinh điển kể rằng, có một người đàn ông mang một chiếc bánh nhỏ đi cho người nghèo. Khi trên đường, ông gặp một người ăn mày rách rưới, nhưng lại tự nhủ, có lẽ anh ta không đáng nhận. Có lẽ anh ta sẽ dùng chiếc bánh để đổi lấy thứ không tốt. Nghĩ mãi, ông không cho bánh và mang về nhà. Về sau, ông gặp Đức Phật và kể lại sự việc. Đức Phật dạy, còn không thể đoán biết nhân quả của người khác, nhưng còn có thể quyết định gieo nhân lành cho chính mình. Đừng nghi ngờ việc làm thiện, vì nó luôn mang lại lợi ích cho tâm con. Bên cạnh đó, sự lười biếng và ích kỷ cũng là rào cản. Nhiều người nghĩ, ta cũng có nhiều việc phải lo, tại sao phải giúp người khác? Nhưng thưa đại chúng, khi ta mở lòng và làm việc thiện, ta sẽ thấy rằng chính mình cũng được lợi lạc. Như Đức Phật dạy, người cho đi sẽ nhận lại niềm vui, còn người giữ lại chỉ ôm lấy gánh nặng. Để vượt qua lười biếng, hãy bắt đầu từ những việc nhỏ. Một lời động viên, một hành động giúp đỡ nhỏ bé cũng đã là việc thiện. Khi ta thực hành thường xuyên, lòng từ bi sẽ lớn dần, và sự lười biếng sẽ không còn chỗ đứng trong tâm trí ta. Học cách buông bỏ sự chấp trước vào công đức. Thưa đại chúng, một trở ngại khác trên con đường bố thí và hành thiện là sự chấp trước vào công đức.
Có người làm việc thiện nhưng luôn nghĩ ta đã giúp người, ta sẽ nhận lại phước lành. Chính suy nghĩ này khiến tâm ta bị ràng buộc, và việc làm thiện trở thành một hình thức đổi trác thay vì xuất phát từ lòng từ bi. Đức Phật từng kể câu chuyện về một vị vua thường xuyên cúng dường lớn, nhưng luôn mong muốn nhận lại danh tiếng và phước báo. Khi vua gặp Đức Phật, Ngài dạy, người cúng dường với tầm mong cầu giống như người thắp đèn nhưng che ngọn đèn bằng tay mình, ánh sáng không thể lan tỏa. Để buông bỏ sự chấp trước, ta cần nhớ rằng việc làm thiện không phải để tích lũy phước báu, mà là để chuyển hóa tâm. Khi ta không chấp vào kết quả, tâm ta trở nên nhẹ nhàng hơn, và việc thiện lành trở thành niềm vui thực sự. Cách thực hành để vượt qua khó khăn. Quán chiếu tâm mình thường xuyên. Hãy tự hỏi, ta làm việc thiện vì điều gì? Có phải vì lòng từ bi, hay vì mong muốn được đền đáp? Sự quán chiếu sẽ giúp ta điều chỉnh tâm ý, để mỗi hành động đều xuất phát từ lòng chân thành. Học theo gương của những bậc hiền nhân. Đức Phật, Cấp Cô Độc hay những người bình dị trong cuộc sống thường ngày đều là những tấm gương để chúng ta noi theo. Hãy nhớ rằng, họ cũng từng gặp khó khăn, nhưng lòng từ bi đã giúp họ vượt qua. Tìm niềm vui trong từng hành động nhỏ. Mỗi khi làm việc thiện, hãy cảm nhận niềm vui ngay trong giây phút ấy, thay vì nghĩ đến kết quả sau này. Như Đức Phật từng nói, người vui với việc thiện sẽ luôn sống trong ánh sáng. Thưa đại chúng, hành trình thực hành bố thí và hành thiện không phải lúc nào cũng bằng phẳng. Nhưng nếu chúng ta biết vượt qua sự nghi ngờ, lười biếng, ích kỷ và buông bỏ được sự chấp trước, thì mỗi hành động thiện lành sẽ trở thành một bước tiến đưa ta đến gần hơn với sự an lạc và giác ngộ. Hãy tự hỏi, hôm nay ta đã gieo hạt giống thiện nào chưa? Và nếu chưa, thì ngay lúc này, hãy bắt đầu dù chỉ bằng một nụ cười, một lời nói lành hay một hành động nhỏ bé. Kính thưa đại chúng, sau một hành trình dài cùng tìm hiểu về bố thí và hành thiện, chúng ta đã đi qua các khái niệm, ý nghĩa và giá trị cao quý mà giáo lý nhà Phật mang lại. Hãy cùng nhau tóm lược lại những điểm chính yếu để ghi nhớ và áp dụng vào cuộc sống. Bố thí và hành thiện không chỉ đơn thuần là những hành động cho đi, mà còn là phương pháp tu tập sâu sắc, giúp chúng ta buông bỏ tham lam, ích kỷ và nuôi dưỡng lòng từ bi. Từ việc chia sẻ tài vật, tài thí, hướng dẫn giáo pháp, pháp thí, cho đến việc an ủi, xoa dịu nỗi sợ hãi của người khác, vô ý thí, mỗi hình thức đều mang lại giá trị đạo đức và tâm linh lớn lao. Khi chúng ta thực hành bố thí và hành thiện với tâm trong sáng, không mong cầu đền đáp, lợi ích sẽ không chỉ đến với người nhận, mà chính ta cũng được thanh tịnh hóa tâm hồn, tích lũy công đức và tiến gần hơn đến con đường giác ngộ. Như Đức Phật từng dạy, người làm việc thiện giống như người mang đuốc đi trong bóng tối, không chỉ soi sáng con đường mình đi, mà còn soi sáng cho những người xung quanh. Khi ta sống với lòng từ bi và sự sẻ chia, ta không chỉ chuyển hóa bản thân mà còn góp phần xây dựng một xã hội an lành, nơi mọi người cùng sống trong yêu thương và hòa hợp. Thưa đại chúng, mỗi người trong chúng ta đều có khả năng thực hành bố thí và hành thiện, dù lớn hay nhỏ. Hãy bắt đầu từ những việc nhỏ bé hàng ngày, một lời động viên, một hành động giúp đỡ, hay một sự sẻ chia chân thành. Hãy nhớ rằng, những điều tưởng chừng nhỏ bé ấy lại có thể lan tỏa niềm vui và thay đổi cuộc đời của một ai đó. Kênh Tuệ Tâm Huyền Diễm xin được gửi lời kêu gọi đến tất cả quý vị, hãy cùng nhau thực hành bố thí và hành thiện để nuôi dưỡng tâm từ bi, xây dựng một thế giới hòa bình và hạnh phúc. Đó không chỉ là trách nhiệm, mà còn là món quà quý giá nhất mà chúng ta có thể dành tặng cho chính mình và người khác. Cuối cùng, kênh Tuệ Tâm Huyền Diễm xin được gửi lời chúc nguyện. Cầu mong tất cả chúng sinh đều biết thực hành bố thí và hành thiện, sống trong an lành, bình an và giác ngộ. Cầu mong ánh sáng của từ bi và trí tuệ sẽ lan tỏa đến khắp mọi nơi, làm dịu mát những khổ đau trong cõi đời này. Nếu quý vị cảm thấy bài giảng hôm nay mang lại giá trị, hãy nhấn nút like, share và subscribe để lan tỏa giáo lý Phật Pháp đến với nhiều người hơn nữa. Đây cũng là một cách bố thí pháp thí gieo hạt giống thiện lành vào tâm hồn người khác. Chân thành tri ân quý vị đã dành thời gian lắng nghe. Hẹn gặp lại quý vị trong những bài giảng tiếp theo.